Rồi, xin chào, chúng ta sẽ đến với màn cưỡi tên lửa xem hoa với chiếc VinFast VF3. Một số thông tin về mặt nền tảng cần chia sẻ cho anh em đó là đầu tiên chúng ta sẽ có cái vô lăng ở đây không thụt thò, không gật gù. Thứ hai là phần ghế chỉnh cơ ở đây nó cũng sẽ chỉ có 4 hướng thôi, và bởi vậy thì một số anh em có chiều cao hạn chế sẽ có một chút vấn đề với mẫu xe này. Ngoài ra thì như các bạn đã thấy ở đây chúng ta sẽ có một cái phần gương chiếu hậu thuộc diện yên tâm là không bao giờ bị mất trộm. Vì anh em gọi là dưới 6 ngón mà họ có tìm các đối tượng thì chắc họ cũng sẽ không đi bật gương VF3 đâu. Anh em yên tâm, gương chỉnh cơm, bền bỉ với thời gian, theo kiểu vậy. Tùy theo bạn nghĩ thế nào. Rồi, còn về phần vận hành, đây là một chiếc xe có khối lượng 857 kg, dẫn động cầu sau, một động cơ 45 mã lực, 110 Nm mô men xoắn. Và về cơ bản thì với tôi chiếc xe này nó sẽ đóng đúng vai trò là xe đô thị. Tức là các bạn chỉ nên kỳ vọng nó theo kiểu vận hành hứng khởi, có độ thoát khi chúng ta di chuyển ở vận tốc thấp, và đừng kỳ vọng nó là một chiếc xe chạy được quá nhanh hay là chở nặng vân vân. Bất cứ anh em nào có ý tưởng đội lên đầu này những cái thùng, những cái rất nhiều thứ độ để cho nó này kia thì các bạn nên dẹp ngay ý tưởng ấy đi. Ok, chúng ta sẽ vận hành trước với chế độ Eco và tôi sẽ khá tốt. Tuy vậy thì có một vấn đề nho nhỏ, đấy là cái phần cửa hậu có lẽ là do anh em lái thử trước họ chưa có đóng vào hẳn. Ok, ta sẽ trở lại tiếp. Trời hơi mưa và tôi sẽ thử tăng tốc trở lại ở chế độ Eco. Nó sẽ không có cái cảm giác theo kiểu lao vụt đi của các mẫu xe điện. Ví dụ như các bạn có chạy chiếc xe điện thấp là VF5 thì nó cũng sẽ không có cảm giác đi đấy đâu. Nhưng mà không hề có một chút cảm xúc theo kiểu nặng nề gì ở đây cả. Chế độ Eco và chiếc VF3 có cảm xúc bứt tốc khá tốt. Bứt tốc tôi vừa hạ, giảm vận tốc rồi tăng tốc trở lại, mức độ đáp ứng cũng rất là ok. Ái chà. Và treo thì có vẻ là khá cứng. Đúng như tôi kỳ vọng thôi. Chiếc này nếu mà để cấu hình treo mềm thì thực ra nó sẽ là khá dở. Với những chiếc xe thuộc diện xe phổ thông tiết kiệm thì các bạn nên kỳ vọng là treo nó cứng, đi còn đỡ khổ hơn. Ok, và bứt tốc trở lại 36, 37 và tăng tốc khá ok, ngay cả Eco di chuyển ở trong đô thị. Khá đáng tiếc là vô lăng không được chính xác lắm, có thể gọi là hơi lỏng lẻo với cái cảm nhận mặt đường. Tôi sẽ chuyển sang chế độ normal và tiếp tục. Chiếc này thì có cả chế độ di chuyển chậm, tức là các bạn là nhấc chân phanh ra là xe sẽ tự trôi. Có cả phanh tái tạo năng lượng, tức là gọi là tương đối tươm tất với một chiếc xe thuộc diện dưới cỡ A. Normal thì tuy là không thực sự quá thay đổi nhưng mà ga thoáng hơn khá nhiều. Con số 45 mã lực sẽ làm cho các bạn bị đánh lửa. Thực sự thì chiếc xe này chạy nó lanh và thoát hơn khá nhiều so với những chiếc khoảng quanh 100 mã lực phân khúc crossover hạng A hiện nay. Khá vui. Và tất nhiên là khi mà đã lên giải vận tốc lớn hẳn thì anh em sẽ thấy là khả năng tăng tốc của nó sẽ suy giảm rồi. Tôi sẽ cố gắng thử vận tốc cao một chút. Cách âm khá ổn. Thực sự là khá bất ngờ với một chiếc cỡ hạng A như này. Khá tử tế. Thực ra cái tiếng tôi sẽ bị lo sợ một chút là vì cái mui nó vuông như này này. Anh em sẽ bị tiếng gió đập vào và nó quẩn ở đây, nhưng không. Chiếc VF3 lại khá là ổn ở khu vực này. Ok, chỗ này tôi sẽ test với một khúc cua vận tốc lớn một chút để chúng ta có thể kiểm nghiệm được cái phần treo của nó. Rất tiếc là điều kiện đường rồi. Đó, như tôi đã chia sẻ với anh em, vận tốc vừa rồi chỉ khoảng tầm 40 thôi. Và khúc cua này nó cũng không phải là quá gập đâu, nhưng mà đó, chiếc xe VF3 nó cũng có một chút hơi mất quỹ đạo rồi. Các bạn phải tưởng tượng được là cái vai trò của một chiếc xe đô thị nó chỉ dừng lại ở ngưỡng thế thôi. Anh em mà kỳ vọng nó theo kiểu là chạy lanh, chạy kiểu Mini Cooper là sai luôn nha. Và như vậy thì như cái dự đoán của tôi đó là phần treo khá cứng của nó là ok. Phải như vậy thì mới ok. Còn nếu mà treo mà mềm, các bạn đi vào những khúc cua như vừa rồi rất sợ. Ok, có lẽ tôi sẽ thử thêm một vòng nữa với quãng đường vừa rồi. Này chúng ta sẽ thử thách nó với phần cảm giác lái một chút. Thực ra thì tôi kỳ vọng là phiên bản thương mại sẽ có một cái cảm giác lái thuộc diện ít nhất là nó không bị hơi mơ hồ như thế này. Hơi buồn ở chỗ này. Lần này tôi sẽ thử bứt tốc ở vận tốc tầm cao với vận tốc đang là 50. Ok.
Ok, và bứt tốc vẫn ok, được. Cái phần mà lịm ấy thì thực ra là các bạn sẽ gặp tình huống đó ở giải vận tốc cao hẳn cơ. 560 đô thị như này thì bứt tốc vẫn rất là tốt. Anh em nhìn ngay cái phần bối cảnh đang trôi phía bên tay trái của tôi để cảm nhận được cái sự thay đổi về mặt tốc độ. Rồi, va chạm một chút. Đó. Với những cái gờ giảm tốc nhỏ nhỏ thôi là anh em cũng sẽ cảm nhận được cái độ thốc của chiếc này rồi. Không thể kỳ vọng nhiều hơn, nhưng nhờ thế mà nó sẽ có cái giữ quỹ đạo tốt hơn ở những pha vào cua. Ví dụ như này, 45, 50. Đó, anh em vào cua mà ở tình huống vừa rồi tôi nhắc lại là nếu các bạn mà có đi tìm cách độ cho nó thành treo mềm nhá, là các bạn sẽ can thiệp ngay vào cái khả năng vận hành của nó, làm mất quỹ đạo rất sâu. Chiếc này thì tôi không rõ là về mặt phân bổ khối lượng của nó là như nào, nhưng về cơ bản trên nguyên tắc một chiếc cầu sau mà có mô men xoắn tốt thì nó có khả năng oversteer. Tuy vậy thì cái trải nghiệm vừa rồi của tôi nó không phải là oversteer, nó là hơi understeer. Tức là có vẻ như là chúng ta sẽ có một cái sự phân bổ khối lượng không hoàn toàn là nặng sau, mà nó sẽ khá là cân, thậm chí là còn nặng về phía đầu. Khá hay, normal chạy rất thích. Đừng để con số 45 mã lực làm cho các bạn bị đánh lừa. 110 Nm mô men xoắn mới là con số cần quan tâm ở đây. Rất tốt ở khu vực này. Tôi khá là bất ngờ. Tôi đang nghĩ rằng một chiếc thuộc diện xe như này là nó sẽ bị vù vù đây cơ. Nếu như này thì thậm chí VF3 cách âm cái khu vực này còn tử tế hơn Suzuki Jimny. Chiếc xe có mức giá đắt gấp gần 4 lần tiền. Ok, nếu mà đạp kịch quá như này là anh em phải chấp nhận này. Tức là khi mà bạn di chuyển ở đường liên tỉnh hoặc là các cái khu vực mà có vận tốc cao ấy là anh em sẽ phải tính toán một chút nha. Chứ mình không thể nào cứ kỳ vọng nó là xe điện là đạp là nó lên đâu nha. Về cơ bản thì chiếc này nó đặc biệt có giá trị với tôi nữa ở việc là nó có thể sạc tại nhà trong vòng 5 đến 6 tiếng hoặc là sạc nhanh trong vòng 36 phút để 10 đến 70%. Nó quá tiện dụng, tức là các bạn có thể hoàn toàn sử dụng nó thay cho xe máy được mà không phải thay đổi cái thói quen sử dụng gì nhiều. Ngoài ra thì cái range thôi thì mình hãy lấy theo nhà sản xuất đi. Theo chuẩn NEDC của nó là khoảng 200 km thì nó cũng là một con số rất ok. Nếu mà cái mức range này ấy, nếu mà để đạt được cái mục tiêu giá thấp mà VinFast đưa chiếc này range về còn khoảng hơn 100 thì tôi nghĩ rằng lại không ok một chút nào. Lúc đấy dùng nó sẽ khá là phiền. Ok, vừa rồi là một số trải nghiệm chia sẻ rất nhanh về quá trình tôi tạm gọi là cưỡi tên lửa xem hoa với chiếc VinFast VF3. Và những cái cảm nhận ban đầu của tôi về mẫu xe này là nó rất ok với con số 240 triệu thuê pin hoặc 322 triệu mua pin. Và các bạn nên nhớ một điểm nhắc đi nhắc lại là chiếc VF3 sẽ không phải là chiếc xe cho cả nhà đi. Các bạn sẽ buộc phải là người đã có xe hơi rồi hoặc có một cái kế hoạch sử dụng xe hơi nó rất là gần thôi. Các bạn chủ yếu là chạy loanh quanh đô thị thôi thì ok. Còn nếu mà dùng chiếc này rồng rắn kéo 5 người thêm cả hành lý nữa thì những chuyến về quê, có lẽ quê các bạn chỉ ở khoảng Hưng Yên thì nó ok, chứ quê mà tầm đến Hà Nam, Nam Định, Ninh Bình các thứ là sẽ khá là phiền đấy. Vì các bạn sẽ phải tính toán sạc khá nhiều. Ok, bất cứ câu hỏi nào khác của anh em về chiếc VF3 thì đừng ngần ngại liên lạc với chúng tôi ở phần comment. Và tất nhiên là như mọi khi, những cái video rất là cưỡi tên lửa xem hoa như này không thể nào thể hiện được hoàn toàn quan điểm của chúng tôi về một mẫu xe. Chúng tôi sẽ vẫn có những cái trải nghiệm rất sâu và kỹ lưỡng với chiếc VF3 trước khi chúng ta có một cái gọi là cái nhìn nhận đánh giá cuối cùng. Rất cảm ơn anh em đã đồng hành và hẹn gặp lại ở nhiều video khác của GetUp.